Trong một số bộ phim truyền hình thời Minh Thanh ở Trung Quốc, Hoàng cung có một bộ phận gọi là Khâm Thiên Giám, chuyên dự đoán thời tiết, bói toán, đoán số mệnh, giải mộng. Hầu như không có việc gì mà Khâm Thiên Giám không làm được. Đồng thời Khâm Thiên Giám thường gắn liền với huyền học, mang lại cảm giác thần bí. Khâm Thiên Giám, bộ phận thần bí nhất Hoàng cung. Khâm Thiên Giám là một chức quan, cũng là một bộ trong Hoàng cung, chịu trách nhiệm quan sát các hiện tượng thiên văn, biên soạn tiết khí, tính toán lịch, giống như công việc của Cục Khí tượng và Đài quan sát thiên văn hiện nay. Ở Trung Quốc cổ đại, hầu hết các triều đại đều có các bộ với chức năng tương tự nhau. Nhưng cái tên Khâm Thiên Giám mãi đến thời nhà Minh mới được sử dụng cố định. Đoàn phim Tàn Hải truyện thực sự nghiêm ngặt. Đại nam chủ Tàn Hải nhậm chức Khâm Thiên Giám, phụ trách nắm giữ việc quan sát thiên tượng, suy tính các tiết khí, làm ra lịch. Đoàn phim còn chuyên môn chế tác một cái đạo cụ tên gọi Giản Nghi theo nguyên mẫu, từng chi tiết, kết cấu, tỉ mỉ. Giản Nghi là máy xác định vị trí thiên thể. Máy thiên văn dùng để đo vị trí của các thiên thể, do Quách Thủ Kính, nhà thiên văn học thời Nguyên ở Trung Quốc sáng chế. Tất cả sự kiện đều chia làm 2 tầng. Lúc mọi người mới tiếp xúc với bí mật này đều sẽ nghĩ nó có quan hệ với sự trường sinh bất tử. Phần lớn người ta đều vì thế mà mê muội không hề phát hiện ra kẽ hở. Rất ít người phát hiện ra được bí mật ẩn giấu đằng sau sự trường sinh. Đường ranh giới rất rõ ràng. Loại thứ nhất là người suốt đời trầm mê truy tìm trường sinh bất tử, họ đều đào cuộc mộ để tìm đầu mối. Những người loại thứ hai là, nửa đời trước của họ cũng giống như ở loại thứ nhất. Nhưng khi cuộc sống của họ có một bước ngoặt, hành động của họ bỗng nhiên biến đổi rất lớn, hành vi của họ bắt đầu trở nên thần bí, hành tung bất định. Có sự khác biệt rõ ràng đối với nửa đời trước là tuổi già của họ không có cách nào nhận ra được, không có bất kỳ ghi chép nào lưu lại. Tổ tiên của tổ chức người áo đen hiện tại chính là một người như vậy. Họ tự nhận tổ tiên của mình là một nhà phong thủy tên là Uông Tàn Hải. Uông gia đối với gia tộc của Trương gia có một loại thù hận vô hình. Trương gia cất giấu bí mật, mà hiển nhiên Uông Tàn Hải biết được nội dung của bí mật này, tuy nhiên vẫn đối kháng với Trương gia. Phán đoán có thể đưa ra là, chân tướng của thế giới này có 2 tầng ý nghĩa. Tầng nghĩa thứ nhất là, cái gì là chân tướng của thế giới? Điểm này hiển nhiên Uông Tàn Hải đã biết. Tầng nghĩa thứ hai là, sử dụng chân tướng của thế giới như thế nào? Quan điểm của gia tộc Trương là chôn giấu chân tướng này, mà Uông Tàn Hải dường như có ý đồ với nó. Chính vì thế mà mức độ hành động rất quy mô của hắn không phải là muốn biết chân tướng này, mà là muốn đoạt được nó.